Người phụ nữ đến bệnh viện chăm sóc chị dâu, nhưng lại phát hiện mẹ mình và anh trai đã bị cảnh sát bắt đi. Mấy người điên rồi à? Sao mấy người có thể ác độc như vậy? Chuyện con nhà người ta đều là ý của mẹ cô. Trong nhà này tôi nói có tính đâu. Đều là mẹ cô quyết định. Bà ấy muốn tôi làm gì thì tôi có cách nào? Cô không có cách nào. Có phải bà ấy bắt cô vào bệnh viện không? Tôi nhớ lúc cô lên xe chạy còn nhanh hơn cả anh ta. Cô sợ không đổi được con sao? Phan Tiểu Hoa không chút nể nang vạch trần lời nói dối của Hoàng Xuân. Xảy ra chuyện như vậy. Phan Tiểu Hoa suy nghĩ kỹ lại, phát hiện rất nhiều lời trước đây cô nghe không hiểu, bây giờ lại rõ ràng rành mạch. Phan Tiểu Hoa cạn lời, sao chị lại nghĩ như vậy? Đây là con trai của chị đó. Chị vui vẻ mang con cho chị dâu hay sao? Đứa con này chẳng phải là điều anh chị mong ngóng bao lâu nay mới có được sao? Chị nỡ lòng nào cho người khác à? Đương nhiên là tôi không nỡ. Nhưng mẹ cô nói con trai vẫn là con trai tôi. Chỉ là muốn chị dâu Hải giúp nuôi thôi. Đợi lớn lên nó sẽ về. Phan Tiểu Hoa đánh giá cô ta. Tóc tai rối bời. Sau khi phẫu thuật sắc mặt cũng không tốt. Cả người đều tiều tụy. Chị dâu à, không phải em nói chị đâu. Chị nói xem nếu là đứa bé, nó sẽ nhận người như chị làm mẹ sao? Hay là nhận chị dâu hai em làm mẹ? Ý gì? Chúng ta nói chuyện anh cả và anh hai đi. Nếu chị là đứa bé, chị sẽ nhận anh cả làm ba sao? Hay là nhận anh hai làm ba? Ý cô là con lớn lên sẽ không nhận tôi. Tôi không nói vậy. Tôi không biết. Dù sao nếu là tôi chắc chắn không nhận chị và anh cả làm ba mẹ. Tôi chắc chắn sẽ nhận người như anh hai và chị dâu hai. Chị nói xem chị và anh cả vất vả bao nhiêu năm, tính toán bao nhiêu lần mới sinh được đứa con này, vậy mà lại chắp tay dâng cho người khác. Chị ngốc thật sao? Hoàng Xuân ngẫm nghĩ lại, bỗng thấy có lý. Nhưng đây là ý của mẹ cô mà. Chị có thể so với mẹ tôi sao? Bà ấy dù là con trai của anh cả hay anh hai, thì con trai vẫn là cháu trai bà ấy. Cho ai làm con thì nó vẫn phải gọi mẹ tôi một tiếng bà nội. Chị có giống vậy không? Chị thấy ai nuôi dưỡng mẹ chồng cả chưa? Cô nói vậy cũng đúng thật. Tôi thật không biết chị nghĩ gì nữa. Chuyện xấu xa, hại người không lợi mình. Ba chị không phải là đầu óc bị kẹp cửa rồi sao? Huống chi đây là bệnh viện quân đội khó khăn kia, chứ không phải trạm xá ở trấn mình. Mấy người làm ăn kiểu gì vậy? Sau khi cô ta phân tích, Hoàng Xuân cũng hối hận. Đặc biệt là khi mọi chuyện thành ra thế này. Đứa bé khỏe mạnh lại thành sinh non. Cô ta còn chưa có sữa, muốn mua sữa bột cho con. Cô ta lại không có tiền. Tiền đều ở trong túi quần của ba cụ cả rồi. Ôi Tiểu Hoa, bây giờ nói những chuyện này còn có ích gì nữa? Mẹ cô và anh hai cô đều bị bắt vào rồi. Vậy phải làm sao đây? Cô mau gọi điện thoại cho anh cả cô đi. Bảo anh ấy đến cứu người. Anh cả tôi đến có ích gì chứ? Anh ấy đánh lại hay cãi lại được ai? Chẳng lẽ anh ấy còn dám đi cướp ngục? Vậy phải làm sao? Cô nói xem phải làm sao? Con phải xem bên chị dâu hai nói thế nào. Hạo Hạo, chị dâu hai con đang sinh con ở dưới lầu. Con mau đi tìm họ đi. Phòng bệnh nào con không biết. Con chỉ biết họ ở tầng 3. Được rồi, con đi tìm từng phòng vậy. Sau khi Phan Tiểu Hoa xuống lầu, tùy tiện kéo một người lại, liền hỏi được phòng bệnh của Phó Lạc Di. Sau khi nhìn thấy cô ta, sắc mặt của Trương Phương Phương liền vô cùng khó coi. Cô đến đây làm gì? Đi ra. Phan Tiểu Hoa luống cuống vượt qua Trương Phương Phương nhìn vào trong. Chị dâu hai Phó Lạc Di, chị khỏe hơn chưa à? Tôi sinh thường, không cần cô lo. Cô rảnh thì nên lo cho chị dâu cả nhiều hơn đi. Ngày còn chưa đến, đã ép bác sĩ mổ cho cô ta rồi. Con vẫn là sinh non. Chị dâu hai, em đến xem cháu gái. Không cần đâu, nó ngủ rồi. Chị đi đi, chị dâu hai. Em biết chuyện mẹ và anh hai em làm rồi. Chúng em xin lỗi chị. Con bé em chỉ nhìn một chút thôi, khẽ khàng thôi, sẽ không làm nó tỉnh giấc đâu. Không cần đâu, đứa bé này là của một mình tôi, không liên quan gì đến mấy người. Tôi sẽ không cho cô xem, cũng sẽ không cho bất kỳ ai trong nhà cô xem. Phan Tiểu Hoa, cô đi đi. Chị dâu hai, xin lỗi chị. Em biết mẹ em. Mau cút ra ngoài cho tôi. Phan Tiểu Hoa vẻ mặt khó xử, ngại ngùng không dám dây dưa.
Chỉ nói để Phó Lạc Di nghỉ ngơi cho tốt, rồi rời đi. Vốn định nhờ Phó Lạc Di nương tay, tha cho bà mẹ và anh trai cô ta. Bây giờ xem ra là hết hy vọng rồi. Sáng sớm hôm sau, Trương Phương Phương liền gọi điện thoại cho ông cụ, bảo ông ta mang 2 vệ sĩ đến. Mang vệ sĩ đến? Đây là bệnh viện quân đội mà. Cần gì đến vệ sĩ? Tối qua chúng tôi chuẩn bị đi ngủ rồi. Cái con Phan Tiểu Hoa kia lại đến. Tôi phải đề phòng chúng nó. Nhớ đâu chúng nó trộm con thì sao? Nhà chúng nó vào tù 2 người rồi. Một người vừa phẫu thuật đang nằm trên giường. Thằng bé 10 tuổi kia lại là đồ bỏ đi. Bây giờ chỉ còn Phan Tiểu Hoa là còn hoạt động được. 3 người các con ở đây. Con cần phải sợ một mình nó sao? Nhưng vẫn cần vệ sĩ. Ông mau gọi 2 người đến đây đi. Nhanh lên, được rồi. Tối lát nữa sẽ gọi 2 người đến. Tác dụng vẫn có đấy. Chúng nó đứng ở cửa. Phan Tiểu Hoa đến gần cửa cũng không có cơ hội. Phan Tiểu Hoa thấy không có cơ hội gặp lại Phó Lạc Di, chỉ biết thở dài rời đi. Sao rồi? Anh ta nói gì? Em đến gặp chị dâu Hai cũng không được. Sao cô ấy lại không muốn gặp con? Đúng vậy, có 2 vệ sĩ ở cửa. Con vừa đến gần người ta đã đuổi. Vậy con cứ đứng ngoài đó mà gọi lớn lên. Nhà họ có tiền cũng phải giữ mặt mũi. Sợ chuyện lớn ra sẽ mất mặt. Chắc chắn sẽ gặp con. Phan Tiểu Hào nhìn anh ta bằng ánh mắt như nhìn kẻ ngốc. Nhà chị dâu Hai không chỉ là người có tiền, mà còn là người có quyền. Anh tưởng đây là thôn mình chắc? Anh tin không? Nếu em dám đến đó, chẳng mấy chốc em sẽ được đoàn tụ với mẹ và anh Hai thôi. Em mà cũng vào đó, để anh một mình ở bệnh viện. Anh trông mong gì ở Lam Nam chỉ có một cánh tay? Chăm sóc anh sao? Hoàng Xuân nghe xong liền im bặt. Vậy phải làm sao? Tôi cũng muốn biết phải làm sao đây. Anh cứ nghỉ ngơi đi. Em đi mua cho anh. Mua đồ ăn, còn phải mua sữa bột cho con nữa. Sau khi mua đồ xong, Phan Tiểu Hoa liền đến đồn công an. Bà ta bị còng tay và giam giữ suốt một đêm. Bà Vương hoàn toàn thành thật. Tiểu Hoa. Con đến rồi à, Tiểu Hoa? Có phải mẹ sắp được ra ngoài rồi không? Con mau đưa mẹ ra ngoài đi. Mẹ không chịu nổi nữa rồi. 1 phút cũng không chịu nổi nữa, đúng không? Mẹ, con tạm thời không có cách nào đưa mẹ ra ngoài được. Con vẫn đang nghĩ cách. Nhưng chúng ta hết tiền rồi. Chị dâu cả và cháu trai đều cần tiền. Con đến tìm mẹ lấy tiền đây. Tìm mẹ lấy tiền thì đến đây. Ôi, mẹ có cách nào chứ? Mẹ đừng nói nữa. Mau đưa tiền cho con. Nếu không mấy người chúng ta đều chết đói mất. Vậy khi nào con mới đưa mẹ ra ngoài? Đây không phải là chuyện tôi quyết định. Tôi vừa hỏi rồi. Họ nói ba mẹ chị dâu Hai tôi muốn kiện mấy người tội trộm con. Con muốn kiện riêng mẹ tội cố ý giết người chưa thành. Mẹ, sao mẹ có thể hồ đồ như vậy chứ? Sao mẹ có thể ném cháu gái nhỏ của con xuống lầu? Ôi trời ơi, mẹ đâu có muốn ném con bé xuống lầu đâu. Mẹ chỉ dọa bọn họ thôi mà. Bây giờ mẹ nói những lời này, đến nước này rồi mẹ còn nói là dọa bọn họ. Mẹ xem người ta có tin không? Lê Mông, vậy phải làm sao đây? Cái gì mà cố ý giết người chưa thành là sao? Là mẹ muốn giết người, nhưng không thành. Bà Vương không được học hành, cũng không hiểu chuyện này nghiêm trọng đến mức nào. Con đã đi gặp anh Hai chưa? Chưa à, con đến gặp mẹ trước. Lát nữa con đi gặp anh Hai. Thôi được, mẹ ở mấy ngày thì ở mấy ngày vậy. Con mau đưa anh Hai con ra ngoài đi. Anh Hai con ra ngoài rồi anh ấy mới nghĩ cách cứu mẹ được. Được, vậy con đưa cho mẹ ít tiền đi. Con làm gì có tiền chứ? Con vào đây cái gì cũng bị lục sạch rồi. Mê mơ. Chẳng phải mẹ giấu trong cặp quần sao? Cũng bị lấy đi rồi. Lấy đi rồi, họ nói đợi mẹ ra ngoài mới trả lại cho mẹ. Bà cụ không muốn đưa tiền này. Muốn Phan Tiểu Hoa tự nghĩ cách. Nhưng cô ta có thể làm gì? Phan Tiểu Hoa do dự một hồi, quyết định đi thử vận may. Tôi là con gái của Vương Mai. Tôi đến nhận đồ dùng cá nhân của bà ấy. Được thôi thì được, nhưng phải có sự đồng ý của chính bà ấy. Phan Tiểu Hoa đành phải đi theo đồng chí đến gặp bà Vương lần nữa. Mẹ, người ta nói đồ dùng cá nhân của mẹ giao cho con mang về. Con đến nói với mẹ một tiếng. Nhưng như vậy làm sao được? Sao lại không được?
Không có tiền làm sao con cứu anh hai ra được. Anh hai không ra được thì con làm sao ra được. Còn chị dâu cả nữa. Cháu đích tôn của mẹ đều đang đợi ở bệnh viện. Đến nước này rồi mẹ còn đề phòng con sao? Nếu mẹ cứ như vậy thì chuyện của mấy người con không quản nữa. Mẹ và anh hai cứ ở đây cho tốt đi. Để mẹ con chị dâu cả ba người chết đói đi. Bà Vương đau lòng một hồi, nhưng cũng không còn cách nào khác, đành phải đồng ý. Anh hai con thế nào rồi? Còn thế nào nữa? Anh ấy hối hận chết đi được. Người như ngây dại vậy. Mẹ hại anh hai thảm rồi. Hại thảm cái gì? Dù sao anh ấy cũng là chồng của Phó Lạc Di, là cha của đứa bé. Bọn họ còn có thể làm gì anh ấy chứ? Cùng lắm thì dạ anh ấy một chút, giam vài ngày rồi thả ra thôi. Sắp đến Tết rồi. Đúng vậy, sắp đến Tết rồi. Bọn họ còn có thể giam anh ấy đến Tết sao? Kiểu gì cũng phải đưa anh ấy ra để cả nhà đoàn tụ chứ. Ở thành phố không còn cái kiểu gà theo gà, gà chó theo chó đó đâu. Mẹ cứ làm ầm ĩ lên để họ ly hôn thì mẹ vui sao? Hừ, con nhóc chết tiệt, ăn nói kiểu gì vậy hả? Mày cũng không mong anh hai mày được tốt đẹp gì sao? Sao con lại không mong anh ấy tốt đẹp? Rõ ràng là mẹ không mong anh ấy tốt đẹp. Mẹ còn xúi giục anh ấy đi trộm con mình. Nếu họ ly hôn thì chính mẹ là người hại đó. Cầm miệng, con nhóc chết tiệt. Người ta còn chưa có gì chắc chắn với anh ấy mà mày đã bênh vực người ngoài rồi hả? Sau này gả đi không biết còn ăn cây táo rau cây sung đến mức nào nữa. Mẹ muốn nói sao thì nói. Mẹ vui là được. Nói xong Phan Tiểu Hòa tức giận bỏ đi, mặc kệ tiếng gọi của bà Vương. Quyết định mấy ngày tới sẽ không đến nữa.